Today I'm here to buy a water heater to replace an older water heater. Ta tỏ yếu tàu ilu tàu thổ đề nó chọn nó nè yếu thâu cho một lòng loco. So here I am at the rental house of mine that has an older water heater. I'm gonna replace this water heater today. It's still working. It's just kind of rusted at the bottom. Xe thì nó nè, nhưng chỗ ô lưỡi cơ. Nó chỉ có cô xe thì cũng được lòng. Ta tổng một chỗ đi cho tờ nè. Mông nam nó lòng có chỗ đi cho tờ tờ. Cái thể tôi tờ tê. Rồi đây thì mà như mô lưu chia lọ lòng tôi nè. Right now, I started to take the gas line out. Before taking this out, you have to shut off the gas from up here. Đây ủa chủ tuần gas nè, nó đây à, ủa nè, chỉ do là nè. Hủ chén của So I took apart here. Lấy tổ tan cho anh. Nhưng mà tụi nó đai có xe rồi. Thế rồi hô lụ. So I'm gonna hang this vent here higher so I can work. So now it's just a matter of taking this old water heater out and put the new one in. The old one has been taken out. Chế tàu lúc ô nè. Ít lìa cho cả một lúc chưa lần rùa rùa khó chơi nè nó. Còn nó có on rùa gas nha nó nè. Lúc ô nó tỏ nó nè. Mỗi lấy tàu trù nó nè. Lúc nó yên chừng ô hô lưỡi đó chỉ mà do xe lại để một lòng sư lúc chia nhá nó lúc chia một chơi nó nè. So I put the new one in the spot. I'm gonna start putting everything back together. Một lúc chia cho là chơi được có chờ nè. Chỉ ăn đũa đây số theo đũa tủ pipe gas tủ nó.
At this point, the new water heater is installed. Water connected. Đây tàu tổ sa sổ tả nè. Gas connected. So I'm gonna light the frame and the small pilot in here. Right now you can see it's black. Hold on nè. Chỉ tàu ô cỏ cho lô tờ nè, cú tờ cho lô tờ trong nó nè. Chỉ tàu bỏ chữ đúng nhiên nè. Chả nó tùm lại tờ mê chi nữa nè. So the pilot light is on right there. I'm gonna put the big frame on. There. Chỉ á, tùm lại tờ thâu đê lo. Chỉ á. Cho lửa nó tía nè, lúc cũ nhá nó nè. Lúc cũ nó nhưng chẳng ô lửa thâu đê đấy nè. Ta xíu cá nó mình chỉ xây lên nó nè. Chỉ cụ chỉ nhẹ, cũng chả toàn đây nó bò. Chỉ cụ chỉ muốn lông vấn đề thế nè. Basically, I'm done replacing the water heater. This old water heater is still working, but it's kind of rusted at the bottom. And so I just decided to replace it. Here is the new one over here. Everything is connected. I just light up and it's working right there. Cái ô lửa đó nè. Cho lửa nó tía lên nó xem. Ô tròn tàu. Xin chỉ đùa. Job completed. Thank you. Nhau rồng nè. Để nó vô của lô sump pump. Giờ lô ngủ cho đi. Bỏ trong đồ rong. Thổ tư lò na. Thì hồ nó vô lúc chế của nhau nè. Cho na lò. Tỏ tì phân trà lò mù. Trâu chữ nó nhớ đây nè. So this is my sump pump. It's a submersible pump. Mới đây cứ theo. Lô đờ có cú để đà nó to nè. Chỉ cũng muốn to lú nó lò rồi. Lú thân tờ cũng vô chia cho. Lú đó nè. That's the box for the new one. I am in the process of cutting my pipe. This is the old pipe for the old one. I'm cutting the new pipe for the new one because it's different. It's a male-female type that go in here. How I know the sump pump doesn't work is the floor drain here has water. Đây chừng đi nó nè. Thì cũng thấy bao thì có đến để nó phư lò một chỗ nó lỡ thì tiếc nó chúng đi. Đây là một chỗ tàu lũ tàu nó. Thì lũ pump lũ chua thì chúng ngủ cho đây chua để khó nó nè. Tờ một trong đồ rong nè. Thì bùa lỡ thì yếu tố khó đùa lông trong nè. The reason why I have to make a different pipe is because here's the difference. The old one, tôi nó tụ cô nè, có cụ yếu tụ cá và pipe chia nó mà nó chở nè. The new one, the thread is outside. It's right here. You see how the old one, the thread is on the inside of the pipe. So that's why I have to make a different pipe in order to fit the new pump. Có cô nó chở nè, cho con nhau không nó lỡ. Có chia nhau đủ nó nè, chỉ có thể là tàu chủ tụ chia ya chia lấy chế, ya cho ya lấy chế cũng chỉ lấy xí tụ nó,所以这是嘛xí起来呢。
You can see the water is draining now after I changed the pump. Thôi cũng khó luôn được ta, lòng lúc chia ta để đen gì nè. Mình sai nè. Mình chỉ tăng nữa nó nè. Chỉ tỏ lúc lo. Tỏ cũng có sát tỏ lo cho đen mù lửa ho. Cho nó là mù nè. Tỏ lúc tỏ chờ chỉ cho nó mù cho nó vô chúng một chữ tỏ. Chỉ lúc tỏ chịu hơi lửa cho đây chỉ mù chỉ lúc nó thêm bù nè. Cho nó tía nè, đua tàu đã khai trộn nè. So it's done. No more water here. Still wet, but no more water.